Chào cô bác, anh chị em và các bạn. Có bạn hỏi mình khuyên thì làm sao để khi mình ram sườn, miếng sườn mềm, không bị khô, không bị cứng, nhưng mà lớp bên ngoài nó vẫn lên màu nâu, cánh gián đỏ đẹp. Hôm nay mình khuyên chia sẻ cách ướp thịt nè, cũng như là cách chiên làm sao cho ngon. Quan trọng là cái cách chiên đó. Anh chị em và các bạn cùng coi mình khuyên làm và cùng có món ngon cho gia đình mình nha. Thịt bên trong vẫn giữ được độ mềm, không bị khô. Mình khuyên để trên đây là nguyên liệu để cô bác anh chị em và các bạn chuẩn bị cho món ăn này. Thịt thì mình nên chọn cái thịt gọi là nạc dăm, tức là nó có mỡ, có nạc. Ở đây là 800g, hoặc là thịt nạc vai. Gia vị có tiêu, bột nêm, đường, muối, nước tương, ngũ vị hương, bột tỏi và tỏi. Nên chị em và các bạn không có bột tỏi thì mình có thể thay bằng tỏi luôn cũng được. Thịt sau khi rửa sạch, cái mình lấy khăn giấy lau khô hoặc là thấm cho khô. Cái thịt này ở đây người ta gọi là thịt cổ. Sau đó mình sẽ lấy chày cho cái này vô trong một cái bao ni lông, hoặc là cái ni lông folie đó. Anh chị em và các bạn sẽ giã, không thôi thì mình lấy dao, mình sẽ xăm vậy nè, để chút nữa cái miếng thịt nó không có bị co lại, đồng thời là dễ thấm gia vị. Nhất là mấy cái chỗ này nó hay co lại lắm. Mình lấy dao hơi cắt nhẹ vậy nè. Gia vị rất là dễ nhớ. Đây là cái muỗng cà phê 5ml. Mình cho 2 muỗng cà phê bột nêm gà, 2 muỗng cà phê cũng vung đường, 1 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê bột tỏi. Mình đông vung lên. Chút tiêu, bột ngũ vị hương, 1/4 muỗng cà phê. Sau đó trộn đều lại. Cho đều gia vị lên từng miếng thịt. Thường là người Việt Nam mình ướp thịt rất lâu, nhưng mà người nước ngoài là người ta vừa chiên vừa nêm luôn. Bởi vì người ta muốn là ở bên trong thịt nó vẫn giữ được cái mùi thơm của thịt đó. Người Việt mình ướp lâu thì nó thấm vô, nó ngon, đồng thời là cái miếng thịt nó không có bị khô. Nhưng mà hôm nay mình khuyên sẽ chia sẻ cái cách này, tức là mình không cần phải ướp lâu. Đây là cách để cho các chị em mình không có thời gian đó. Mình ướp nhanh thôi, nhưng mà miếng thịt nó vẫn thấm gia vị, thơm ngon, không có bị khô bên trong. Sau khi mình cho hết cái hỗn hợp bột khô xong, mình lấy tay massage, đó là sẽ bóp vậy nè. Rồi mình mới cho vào đây 2 muỗng cà phê nước tương, cũng nhớ cho đều. Rồi tiếp tục bóp cho nó đều. Khi cho nước tương vào là nó thơm ơi là thơm. Rồi mình sẽ để đây khoảng 5 đến 10 phút. Có thời gian thì mình để lâu, còn không có thời gian thì ít nhất mình cũng phải để 5 phút. 20g tỏi này. Chị em và các bạn sẽ lấy cái chày, mình chỉ cần giã cho nó dập ra, không cần nát lắm, bởi vì chút nữa mình vớt ra nữa. Rồi mình cho dầu ăn. Chị em và các bạn cho tỏi vô để phi cho lấy cái mùi thơm. Rồi sau khi mình đảo cái thơm lên, cái mình vớt cái tỏi này ra. Chừa cái này chút xíu nữa mình xào đậu que nè. Cái mình cho vô chiên. Cái này gọi là chiên áp chảo, tức là mình sẽ áp cho nó vàng bên ngoài chút xíu.
chị em và các bạn nhớ để thẳng nó ra, để chút nữa nó vàng đều. Rồi lật lại luôn. Thế mình lật lại luôn để cho nó thẳng miếng thịt. Rồi, cố gắng cho nó hết luôn, cái chảo của mình hơi nhỏ. Mình phải áp cho nó nâu lên rồi lúc đó mình mới hạ nhiệt xuống, cho thịt nó không có bị mất nước ngọt bên trong. Rồi sau đó thì mình sẽ hạ lửa và đậy nắp lại. Bếp 9 số mình để số 6 và nấu trong vòng 5 phút. Sau đó mình mở ra và trở thịt. Lúc này thịt nó ra nước, không cần phải cho nước, mình ram thịt nó ngon hơn là cho nước anh chị em và các bạn. Sau khi trở thịt xong rồi, mình lại tiếp tục đậy nắp và nấu thêm 5 phút nữa. Sau khi đủ 5 phút, cho 2 muỗng cà phê đường. Rồi mở lửa lớn lên luôn. Lúc này thì rỡ cái miếng sườn liên tục luôn để cho nó thấm gia vị. Cũng có thể lấy một chút xíu nước này nếm thử coi hợp khẩu vị gia đình mình không. Món này phải hơi mặn mặn một chút xíu, siêu ngọt nó mới ngon. Mình sẽ ram khoảng 7 cho đến 8 phút thì cái miếng sườn nó sẽ nâu lên. Rồi khi này thì mình phải hạ lửa xuống. Bếp 9 số mình sẽ để lại số 6 hoặc là số 7. Với lại cái chảo của mình là chảo dày, thành thử là nhiều khi mình nói cái nhiệt cũng không có đúng nữa. Chảo anh chị em và các bạn mỏng thì phải để lửa nhỏ để không thôi dễ bị cháy. Rồi như vậy là mình đã xong rồi. Với cách làm này thì miếng sườn mềm ngọt thịt, không bị khô và lên màu nâu cánh gián đỏ đẹp, cũng như là mình sẽ không ăn nhiều mỡ nữa. Cái này hôm bữa má chiên tỏi nè, con nhớ không? Cái này hôm trước nó thích lắm á, nó muốn chiên hoài luôn. Hôm nay mình mới chiên lại một lần nữa và quay video chia sẻ. Hôm trước thì không có thời gian. Anh chị em và các bạn chiên đi, ngon lắm luôn, thơm lừng luôn á. Nấu thử được không? Bây giờ nè, bây giờ thử luôn. Nó xào đậu que nữa, cô ve đó, cô nè. Bỏ buông. Ủa, buông này mình chiên được trong đó luôn. Chiên luôn còn cho nó thơm, thơm tỏi. Mình ăn cơm với lại cái dưa kim chi, một miếng sườn, kim chi bắp cải, cà rốt,